Cắn ngập một viên hạt đác căng mẩy, mùi thơm dịu đặc trưng và vị ngọt mát lành ngay lập tức lan tỏa trên đầu lưỡi. Cái nóng mùa hè cũng nhờ thế mà tạm lùi xa. Từ một viên ngọc thô của rừng, nếu chịu khó mài dũa, đác nhanh chóng trở thành một viên ngọc quý. Cây đác hay còn gọi là cây tà vạc, cây dừa núi, là một loại cây hoang dã, cao từ 6 đến 10 mét, họ dừa. Thân và tàu lá hao hao cây dừa, trái mọc thành từng buồng thả dài từ ngọn xuống. Từ cuống của những buồng trái này tiết ra thứ nước đường ngọt thơm, giống như cây dừa nước mọc nhiều ở miền sông nước. Thứ nước đường đó được người ta tận dụng để làm mật, làm đường nấu chè đều rất ngon. Người ta cũng dùng phương pháp lên men cho thứ nước này trở thành món rượu đác độc đáo. Đác là loại cây ưa khí hậu nhiệt đới châu Á, có mặt khắp nơi từ Malaysia, Indonesia, Philippines v.v. Ở Việt Nam, đác mọc nhiều trong rừng sâu ở Khánh Hòa, Phú Yên, các chân núi ẩm thuộc Cao Bằng, Lạng Sơn cũng có đác. Và điều đặc biệt hơn cả, phải mất 10 năm cây đác trưởng thành mới ra hoa và kết trái. Và từ khi ra hoa cho đến khi quả chín phải mất từ 3 đến 4 năm. Tuy nhiên sau khi thu hoạch quả, những cây đác này sẽ không ra trái nữa cho đến khi chết đi. Và một điều đặc biệt nữa là trái già có thể trụ lại trên cây đến gần 5 năm. Vì đặc tính này, đác không được chuộng để trồng khai thác kinh tế. Chúng chỉ âm thầm mọc ở các khu vực ẩm thấp sâu trong rừng, nhưng nhờ vậy mà cây phát triển tốt, hầu như mỗi lần cho trái đều là những buồng chi chít, trĩu trịch, xanh mướt và căng tròn. Từ tháng 4, người ta bắt đầu vào rừng khai thác đác. Tháng này đác vừa chín tới, mỗi trái đác chỉ lớn bằng quả táo, chứa 3 hạt màu trắng đục bên trong. Nhiều người không rành, chưa tận tay tận mắt chạm vào hạt đác thì ngỡ nó giống hạt thốt nốt hay dừa nước. Thật ra chúng cũng họ hàng gần, nhưng con cháu thì lại không đứa nào giống nhau cả. Trong khi hạt thốt nốt to lớn vạm vỡ gần bằng quả trứng, thì hạt đác chỉ khiêm tốn bằng đốt ngón tay người lớn, bẹt như hạt đậu ngự, còn dừa nước thì lại vừa vặn một múi mít. Mùa thu hoạch đác thường rộ vào đầu tháng 4 đến tháng 6. Lúc này hạt đác có độ mềm vừa phải, dẻo, bùi và béo. Từ sau tháng 6, đác đã già sẽ trở nên cứng hơn, đôi khi hạt đã có mầm non màu vàng nhạt. Trái đác hình dạng giống trái dừa nhưng lại có rất nhiều lông tơ bao phủ, gây ngứa khi tiếp xúc. Vậy nên muốn lấy hạt đác, những buồng đác sau khi được hạ thổ phải thui đốt hoặc là luộc cho sạch lông tơ rồi mới kẹp vỏ cho bung hạt. Dụng cụ kẹp khá thô sơ, giữa núi rừng có gì dùng nấy, chỉ là ống tre nứa già chẻ đôi, người ta đặt quả đác vào, kẹp chặt cho hạt bung ra. Sẽ không ngoa nếu gọi những hạt đác trắng đục với lớp da trơn láng mịn màng ngon lành kia chính là những hạt ngọc quý giá mà rừng ban tặng cho con người. Theo một số tài liệu, hạt đác ít calo và chất béo bão hòa, chứa nhiều xơ và vitamin thiết yếu cùng các khoáng chất cần thiết cho cơ thể. Vì vậy, ngoài tác dụng giải khát thanh nhiệt, đác còn hỗ trợ tiêu hóa, phòng ngừa táo bón, hỗ trợ điều trị viêm khớp rất tốt. Với chị em, hạt đác vừa là món ăn chơi, vừa là bài thuốc dưỡng nhan, bởi cơ thể được thanh nhiệt sẽ giúp làn da khỏe mạnh, ít viêm nhiễm. Hạt đác không nhiều năng lượng nên rất ít khả năng gây tăng cân, trừ khi dùng với quá nhiều đường hoặc chất béo khác. Hạt đác thuộc loại thực phẩm tự nhiên, không chất bảo quản, không có sự can thiệp của thuốc bảo vệ thực vật nên rất an toàn khi sử dụng. Người ta thích ăn hạt đác vì nó ngon, dễ ăn không hoặc kết hợp với các món ăn chơi khác như sữa chua, chè, xương xa hộp lựu, trà sữa đều hợp và giúp món ăn hấp dẫn hơn. Đác dễ ăn nhưng không dễ quên, cái thứ hạt không mùi không vị, cũng không quá bắt mắt để người ta bị kích thích thị giác ngay lần đầu. Nhưng đã ăn đác rồi sẽ ghiền, sẽ rất nhớ cái dẻo mềm của nó. Mình đã nghe một bạn kể rằng, ngày còn nhỏ xíu, mỗi lần má đi chợ về, cùng với mấy chị thường ngồi xà xuống bên cái giỏ, nhìn má lấy từng thứ ra, mong chờ nhất là những thức ăn chơi. Mùa hè thể nào cũng có một bịch hột đác, nhưng mà chưa được ăn ngay đâu, má tỉ mỉ đem rửa lại nhiều lần vì sợ nhớt, ngứa ngáy, rồi đổ nước ngâm. Và sau khi nấu cơm trưa xong, má sẽ thắng một nồi mạch nha, đậy cái rổ quẩu nửa kín nửa hở cho nước đường nguội. Đứa nào ngủ trưa thì xế mới được ăn đác. Nói là ngủ nhưng thiệt ra nhắm có nửa con mắt, mơ màng đến cái giây phút nhón cái hộp đác trắng trong.
Quệt vô chén đường mạch nha ống ả, đưa vào miệng cảm thấu cái ngon ngọt mang mát thơm thơm, mềm mại như mấy chút tơ vương. Tuổi thơ thần tiên giản dị và dịu dàng thế thôi đó. Mấy khi cao hứng, má còn cho thưởng thức chè bông cỏ, một thức chè hương rừng gió núi của những người gốc gác nhà quê ra phố. Thấp thoáng mấy hột đác trắng ngần bên những con cờ xương sáo đen nhưng nhức, những hột é nửa trắng nửa đen như một sự dung hòa màu sắc của đất trời. Những hột bột hồng hồng như hạt lựu, vì thế chè này còn có cái tên khác là chè xương sa hột lựu. Những cọng bột xanh thơm mùi lá dứa, tất cả chìm nổi trong làn nước cốt dừa nồng thơm, béo ngậy lấp lánh mấy viên nước đá, ăn tới đâu biết tới đó. Ngày nay, người ta chế biến đác thành những món ăn phong phú hơn nữa. Đác có mặt trong chè trái cây, đác rim để quyện với sữa chua ăn không bao giờ biết ngán. Người ta rim đác bỏ tí siro thành đủ màu rất bắt mắt, thành những viên trân châu lấp lánh trong món trà sữa hiện đại. Mỗi nhà nên có hũ đác rim trong tủ lạnh, dành ăn quanh năm, có thể rim đác với gừng vị cay, nóng cân bằng âm dương với đác có tính hàn. Người thích ăn chua thì rim đác với trái thơm, dứa hoặc chanh dây. Ngọt ngọt, cay cay, chua chua, quyện với sữa chua thơm tho, mềm mại chỉ có thể là mê man. Cũng giống như ba loại đặc sản khác mà thiên nhiên ban tặng cho con người, đác cũng là đặc sản theo mùa. Mùa hè nóng bức thì trời đất ban cho đác ăn cho mát người. Nhưng đôi khi núi rừng cũng hào phóng rót cho thêm mùa đác giữa lúc đông sắp sang xuân, lại đục rịch rim đác chuẩn bị Tết. Có nhiều người hám lợi, gom đác về ngâm và tẩy với hóa chất cho thật trắng và trương to rồi đem bán. Lùa tay vào thao đác, bạn hãy còn cảm thấy chút nhơn nhớt thật tự nhiên, màu trắng không đồng đều, to nhỏ, mềm cứng tùy vào từng hạt, đó mới thiệt là đác an toàn. Đừng bao giờ bỏ qua cơ hội thưởng thức đặc sản hương rừng gió núi trên cả tuyệt vời này bạn nhé. Mình xin cảm ơn các bạn đã xem đến đây, mình chúc các bạn làm thành công nha. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.